Ăn xôi má, ngon quá. Đang đói bụng ăn ngon quá. Ăn má, miếng má. Ôi, ăn nổi. Quá trời rồi. Đúng miếng sầu riêng rồi. Đây là cách làm xôi sầu riêng rất ngon mà mình học từ mẹ mình. Sẵn cái mùa sầu riêng đang rẻ này, mọi người mua sầu riêng về làm xôi sầu riêng cho gia đình mình ăn nha. Mẹ mình làm thì cũng chỉ để ăn thôi, không có buôn bán gì nên cũng không có công thức gì hết nha mọi người, cứ áng chừng mà làm thôi. Mình cũng vậy, thích ăn món gì thì nấu thôi chứ cũng không có công thức gì hết. Nấu gần chín thì mình ăn thử một miếng rồi mình nêm nếm lại cho hợp khẩu vị gia đình mình là được rồi ha. Ngày mai muốn nấu xôi thì tối nay trước khi đi ngủ mình sẽ ngâm nếp, mình sẽ ngâm qua đêm hoặc mình ngâm khoảng 5 đến 7 8 tiếng cũng được. Cái này là mình ngâm 1,5 kg nếp và nửa ký đậu xanh. Đậu xanh này nhà mình ăn nhiều thì cho nhiều, không thích thì cho ít hoặc là không cho luôn cũng được. Rồi mình bắt cái nồi nước lên, mình cho cái xửng hấp lên, mình chuẩn bị đi hấp xôi. Trong khi chờ nước sôi thì mình sẽ đi vo nếp và đậu xanh rồi để cho ráo. Khi nào thấy nước sôi hơi nó bốc lên rồi thì bắt đầu mình cho nếp vào để hấp. Nhà có lá dứa thì mình cho một ít vào trong cái nồi nước nè để hồi cái xôi mình nó thơm mùi lá dứa. Không có lá dứa cũng được nha, không sao nha mọi người, vì cái mùi sầu riêng thì nó cũng đã thơm dữ lắm rồi. Là cái nồi nhà mình nó to nên mình hấp một lúc 1,5 kg nếp luôn. Nhà mọi người mà cái nồi nhỏ quá thì mình chia ra 2 lần hấp nha. Vì cái nếp này mình ngâm rồi mình hấp cũng rất là nhanh. Và trước khi đậy nắp lại thì mình sẽ khoét một cái vài lỗ như vậy nè để cho hơi đi lên cho cái nếp mình nó chín nhanh. Bây giờ mình sẽ đậy nắp lại cho thật kín và hấp khoảng 50 phút cho xôi nó chín. Trong khoảng thời gian đó thì mình sẽ xới xôi 3 lần. Và mỗi lần xới xôi thì mọi người dùng cái đũa, mọi người xới cho cái hạt xôi mình nó không bị gãy nha. Và khi mở nắp ra thì mọi người nhớ nghiêng cái nắp cho nước nó chảy ra ngoài, đừng có để nước mồ hôi trên cái nắp nó chảy vào trong xôi thì xôi mình sẽ bị nhão. Hấp xôi thì mình sẽ chỉnh ở mức lửa lớn nhất luôn. Mình chụm bằng củi thì mình đút củi nhiều và cho lửa thật là nhiều luôn. Trừ những cái món mà cần lửa nhỏ thì mình sẽ nấu bằng bếp ga, còn những cái món mà nó hao lửa, nó nấu lâu á mà cần lửa lớn thì mình chụm bếp củi nha. Mình chụm là tao nói cái lửa mà nó phà ra lửa ầm đùng đùng mà mới chịu mọi người, chứ mà chụm mà vài cây le que lửa là mình không chịu. Nhà mình có mình với dì chính mình mọi người, dì chính em của mẹ, chụm lửa là phải chụm lửa cỡ này nè, cỡ này với hơn. Lửa là tao nó tạt ra ngoài là mới chịu, chứ mà lửa mà nó le que là nhìn thấy khó chịu lắm. Nhà mình dừa nhiều á, mấy cái lá dừa khô nó rụng xuống nè, vừa lá dừa vừa cái bẹ dừa nè, nhiều lắm, nhà mình dùng cũng không hết. Lúc có mình nhà thì mình cùng dùng bếp củi, chứ mình mà không có nhà má mình toàn dùng bếp ga không à. Khi nào mà nấu nước uống rồi á, cần nhiều nấu lâu á thì mới nấu bếp củi thôi, còn lại nấu đồ ăn rồi là nấu bếp ga. Mà vì nhà cũng có ít người á, bình thường chỉ có mẹ mình với lại dì ở với nhau thôi, thành ra là nấu ăn đơn giản lắm. Cũng cái nết chụm lửa mà phừng phừng ào ào của mình mà ngày xưa mình làm cháy nhà một lần mọi người, nhà bà nội của mình. Mình kể là mọi người nghe, hồi đó lúc đó mình cũng khoảng 10 tuổi á, 11, 12 tuổi gì đó. Mà nhà mình có trồng đậu phộng, ba mẹ mình trồng gần nhà bà nội mình á. Mà sáng mình nghe thấp thoáng đâu là trưa nay nhà mình nhổ đậu phộng. Mà mình xin bà nội đi theo ba ra đó nhổ đậu phộng, mà xin hoài bà nội không cho. Bà nội nói con nấu xong cái nồi cám heo đi rồi đi. Tầm đó cũng 11, 12 giờ trưa rồi. Mà mình sợ ở ngoài vườn người ta nhổ đậu xong rồi mình ra không còn gì để nhổ đó. Cho nên mình chụm lửa nhiều nhiều, chụm nhanh nhanh để cho nó cháy nhanh cho cái nồi cám heo nó xong á. Chụm hoài nó không mềm thôi, cái thôi mình đun củi vô, mình đun nhiều lắm, mình đun mà đầy cái bếp mà nó tràn ra ngoài luôn. Nó tràn ra ngoài không hay, rồi cái nó rớt ra phía sau nhà lá, nó cháy nhà. Mà lúc nó mới lửa nó mới bắt đầu nhen lửa, nó chưa cháy thì mình chưa có hay. Mình đi ra được một đoạn cũng hơi xa xa rồi cái mình thấy khói đâu nó nghi ngút lên trên cái ngọn cây á, thấy khói cũng nhiều nhiều rồi, thấy cũng hơi lo lo rồi, mà không biết sao lúc đó mê nhổ đậu quá là đi luôn chứ không quay về. Ra nhổ được 2-3 bụi thì bắt đầu là có mấy cô chú trong xóm chạy ra kêu là nhà bà nội bị cháy. Ta nói nó rung, mà ta nói cái mặt nó xanh như tàu lá chuối luôn. Nghe cháy nhà cái là ba mình với mấy anh ta nói 3 giờ 4 cảnh chạy, mình ở đây mình cũng chạy mà hai cái chân nó đánh chéo vào nhau, sợ bị đánh. Nó nói trong bụng, nó trời bữa nay về chắc ông ba ông đánh có môn mà nát cái đít luôn á. Quay lại với cái nồi xôi nha mọi người, trong lúc đang hấp xôi thì mình sẽ đi nấu đậu. Đậu này mình nấu giống như nấu cơm vậy đó, mình cho đậu vô rồi mình chừa nước khoảng một lóng tay để mình nấu cho đến khi nước nó rút khô, nước đậu nó mềm ra là được. Đậu này chút nữa mình cũng xay cho nên nấu thoải mái. Cứ thấy đậu nó khô nó chín là mình cho nước cốt dừa vô mình xay cho mịn ra. Hồi nãy mình xới nồi xôi một lần nè, mình thấy cái nồi xôi nó cũng gần chín rồi, bây giờ mình sẽ mở nắp ra và xới thêm một lần nữa. Mình xới khoảng 2-3 lần, mỗi lần mở nắp ra thì mọi người nhớ nghiêng nước trên cái nắp cho nó chảy ra ngoài nha.
Rồi 1,5 kg nếp thì mình dùng khoảng 4 đến 6 múi sầu riêng lớn. Rồi mình dùng cái vá này mình tán ra, mình tán cho nó gần mịn luôn cũng được. Mình thích ăn xôi mà nó còn thấy cái miếng sầu riêng á, thì mình tán vừa thôi. Còn mình thích mịn thì mình tán mịn, cái này tùy theo sở thích của mỗi người ha. Còn như mình cái lúc nấu mình tán mịn quá rồi thì khi nào ăn á, mình lấy cái múi sầu riêng nguyên á, lúc mà chưa nấu á, mình gỡ một ít mình bỏ lên trên xôi cũng được. Cái nồi xôi này mình hấp cũng được khoảng 45 phút rồi nè. Giờ mở ra mình thấy xôi nó chín hẳn rồi đó. Thì giờ mình chuẩn bị trộn sầu riêng vào trong đây nha. Đậu xanh mình cũng đã nấu chín mềm và khô nước rồi nè. Giờ mình sẽ cho nước cốt dừa nguyên chất vào đây, mình trộn đều lên. Mình khuấy cho cái đậu xanh nó nát ra luôn. Nước cốt dừa này là mình vắt nguyên chất nha, mình không có cho nước nha, mình bào ra rồi mình vắt luôn, không có cho thêm một tí nước nào hết. Nhà mọi người mà chợ mà gần chợ có máy ép đặc á, mình cho ép nguyên chất luôn, mình mua khoảng 30.000 ha, khoảng nửa ký dừa vậy mình vắt nguyên chất luôn, mình không cho một tí nước nào, mình làm vậy thì cái xôi mình nó không có bị nhão. Rồi trong cái đậu xanh này mình sẽ nêm một chút xíu muối và đường. Mình nêm sao mà cho cái nước đậu xanh này nó hơi mặn mặn nhẹ nhẹ thôi nha, hơi mặn mặn thôi. Còn đường thì cái vị nó hơi ngọt gắt một chút xíu, là khi mình trộn vô xôi là vừa. Muối thì mình cho ít thôi nha, nhưng phải có muối mới được. Xôi mà mình nêm đường mà không có nêm muối thì cái vị nó không có được ngon. Cả nhà cứ cho đường cho muối vào, mình nêm cái hơi mặn mặn mà cái vị nó hơi ngọt gắt là được. Nếu như mà cái nồi đậu xanh của mình thấy nó loãng quá đó, nếu như nước cốt của mình mà mình lỡ cho vào đây là kiểu như là lúc mình vắt nước cốt mình lỡ cho vào nước cốt nhiều nước á, thì mọi người nấu nấu cho cái này nó sệt sệt xuống rồi mình mới đổ vô xong xôi nha. Chứ cái này mà nó loãng mà mình đổ trong xôi là xôi nó bị kiểu như bị nhão á. Cho nhiêu đường mình thấy nó hơi lạc, giờ mình thêm một ít đường nữa, mình nêm mình thấy nó hơi ngọt gắt, mình đừng có lo nha, nó ngọt gắt vậy đó, chút qua xôi trộn với xôi là vừa, chứ mình nêm ở đây nó vừa ăn á là qua xôi nó sẽ bị lạc. Mà nếu như qua xôi mà bị lạc thì mọi người có thể rải đường trực tiếp lên xôi luôn cũng được. Mình cứ lúc xôi nó chín rồi đó, mình ăn thử xôi mình thấy nó lạc đường lạc muối, mình thêm trực tiếp trên xôi cũng được luôn. Cái nồi này mình không có cho nước vào trong nước cốt dừa nên mình nấu sôi lên là được rồi. Mình tắt lửa mình để cho nó nguội đi, rồi mình sẽ đổ vô trong cái sầu riêng mà mình tán lúc nãy nè, đổ hết vô rồi mình sẽ trộn đều lên, rồi mình sẽ đem đổ vào trong xôi nha. Xôi sầu riêng thì nó có nhiều cách làm lắm, nhưng mà cái cách làm này của mẹ mình thì mình thấy là nó rất là ngon. Rồi giờ mình sẽ trộn đều lên. Ôi nó thơm quá chừng thơm luôn cái mùi sầu riêng. Lúc nãy xôi là mình chưa có nêm nếm gì hết, xôi của mình lạc nhách luôn. Gia vị là nằm hết trong thao này nè, nó có béo, có ngọt, có mặn mặn và có mùi thơm sầu riêng. Khi người ta bán xôi sầu riêng, người ta cho đậu xanh vào chung với sầu riêng người ta khuấy này nè, và khi người ta bỏ lên xôi á, thì nó đánh lừa con mắt của mình mọi người. Mình nhìn mình tưởng là sầu riêng nhiều, người ta bỏ sầu riêng nhiều vào xôi, nhưng thật ra trong đó nó có rất là nhiều đậu xanh. Giống như mình đi ăn chè Thái á, người ta múc cho mình một muỗng sầu riêng to, người ta đổ vô trong cái ly của mình thấy nó nhiều sầu riêng, thật ra trong đó là rất là nhiều đậu xanh trong đó. Xôi mình đã hấp được 50 phút rồi, xôi bây giờ đã chín rồi, đã rất là ngon rồi hen, không có còn có hột nào sống nữa nha. Rồi bắt đầu mình sẽ cho sầu riêng mà mình đã trộn với đậu xanh vào. Cái này mình cho từ từ thôi nha, vì mình nấu mình không có liều lượng á, cho mình cho ít ít thôi, mình trộn lên. Mình thấy xôi nó còn khô thì mình cho nhiều, còn mình thấy xôi nó ướt rồi thì mình tạm ngưng. Cái đậu xanh mình trộn với sầu riêng lỡ mà có dư thì mọi người có thể làm bánh da lợn nè, làm chè Thái nè, làm được nhiều món bánh lắm. Hoặc là mọi người cứ để như vậy mà cho thêm nước cốt dừa rồi đập đá vô ăn thôi cũng rất ngon. Chứ mình đã thấy dư rồi, mình đừng có tiếc mình đổ trong xôi luôn, là hồi cái nồi xôi mình đã nhão nhẹt luôn nha. Bây giờ mình thấy xôi nó còn hơi khô nè, mình cho thêm một chút xíu sầu riêng nữa. Cái này sầu riêng mình làm là hơi dư rồi đó, thôi mình để mình đập đá cho mình uống. Rồi sau khi mình đã cho sầu riêng hết vào rồi thì mình xới cho đều lên, rồi mình đậy nắp lại, mình hấp lên khoảng 5 phút nữa rồi mình tắt lửa. Và khi mình trộn lần cuối cùng này thì mình nêm nếm lại cho vừa ăn, mình thấy thiếu đường hay thiếu muối gì thì mình thêm vô. Rồi mình hấp lên khoảng 5-7 phút nữa cho cái sầu riêng nó hòa quyện vào trong xôi đó, mình tắt lửa. Rồi xôi mình hấp như là xong rồi đó, mà xôi thì để nguội ăn nó mới dẻo mới ngon. Rồi trong khi chờ xôi nguội thì hồi nãy mình nấu đậu xanh nó dư một miếng nè, rồi sầu riêng trộn đậu xanh với nước cốt dừa nè, nó dư hơi nhiều nên mình sẽ cho hơi nhiều một chút xíu nha. Cái món này thì mình ăn cũng giống như chè vậy đó, chè Thái cả nhà. Thì cái món này ở chợ mình thì cũng không có ai bán, mà mỗi lần làm xôi sầu riêng cũng cố tình làm mỗi thứ dư một chút xíu để mọi người trong nhà mình ăn thêm cái món này nữa. Rồi mình nêm nếm thấy nó vừa ăn rồi thì mình cho thêm một ít đá nữa, mình trộn lên và ăn thôi. Nước cốt dừa này mình dùng nước cốt sống luôn nha, cái dừa bào ra là mình vắt nguyên chất vậy luôn, không có thêm nước, cũng không có nấu nướng gì hết. Ăn nó giống cái vị của chèo Thái sầu riêng nha, ăn rất là ngon luôn. Hôm nào mọi người làm thử cái món này ăn nha. Nhưng mà mập đó, cái món này là ăn bao mập luôn á. Bây giờ thì cái nồi xôi sầu riêng của mình nó cũng đã nguội, xôi đã dẻo rồi thì mình cho ra mỗi người một cái lá vậy nè, làm miếng như hái lá chuối, mình để trong cái lá ca cao.
thêm một muối sầu riêng nữa. Giờ mình mời mọi người ăn xôi sầu riêng cùng với gia đình mình nha. Để ủng hộ mình thì mọi người hãy xem hết video giúp mình, nhấn nút thích video, bình luận cho video và đăng ký kênh. Nhớ nhấn nút chuông chuông để khi mình ra video mới thì YouTube sẽ gửi thông báo đến cho mọi người. Cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Mà ăn cái này, món này chắc nó lên mấy ký quá. Ăn xong chiều nay hai cô cháu đi chạy thể dục nha con. Chạy vô tới Giàm nha con. Sáng con tính ngủ sao đi. Này chạy tới Giàm. Mai đi sao rồi? Cho nó văng cái tô này ra. Nó hơi mập chết.